Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensia Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Chào mừng các tình yêu đã quay trở lại với kênh của tôi. Tôi chính là Kensia Mobile đây. Như đã nói ở clip trước thì tôi sẽ làm thêm một clip nữa về thử thách leo lên T1. Lần này có thất bại nữa thì tôi cũng không làm thêm video về content này để dành thời gian cho những content khác hi hi. Một phần cũng là vì lý do, ví dụ như trình độ của tôi chỉ tới được Tier 2 nhưng khi cố gắng leo răng và may mắn leo lên được Tier 1 thì cũng chẳng đá được. Bởi vì biết đâu trình độ ở Tier 1 là một đẳng cấp khác hoàn toàn so với các mức danh khác. Lên đò đá toàn thua xong lại xuống Tier 2 thì cũng bằng hòa. Nên là đây sẽ là clip cuối cùng về leo danh Điên 25 của tôi, anh em hãy đón xem tới cuối clip nhé. Tôi biết rằng sẽ có rất nhiều cách để tôi làm được một clip leo lên được Tier 1. Nhưng mà tính tôi là muốn chơi xanh chín nên là leo được như thế nào thì sẽ đăng lên clip cho anh em xem như thế. Anh em có thể nhìn điểm mới B của tôi khi đã online. Anh em hãy so sánh ở cuối clip phần 2 thì hai điểm này giống nhau. Chứ tôi không đá nhiều mùa giải xong lấy ra mùa giải lên được Tier 1 rồi làm clip cho anh em xem. Phần lớn là vì tôi cũng không có nhiều thời gian he. Nên là đá được mùa nào tôi làm clip luôn xanh chín với anh em luôn. Đội hình và chiến thuật thì vẫn vậy. Vẫn là những con người đã thất bại ở hai mùa Tier trước. Nhưng tôi vẫn tin tưởng họ bởi vì họ là những chiến binh của châu Á mà không bao giờ chùn bước. Nói kiểu xúc động với anh em thế thôi chứ giờ mà không đá mấy ông này thì kiếm người đâu ra mà đá. Tôi lôi mấy ông mà tôi không hay dùng như Muto hay ông Kazaki vào đá thì chắc là khác gì cái xe thổ chạy với cái xe Lamborghini hả anh em. Thôi trình bày sơ qua cho anh em thế thôi. Còn bây giờ sẽ là thời lượng chính cho video lần này, vẫn là câu slogan đấy. Đi tìm bố của chúng ta thôi nào. Và người bố đầu tiên tôi được gặp đó chính là Nana Nina đến từ Indonesia. Riêng gặp Indo với Thái Lan là tôi được boost sức mạnh anh em ạ. Đá sung lắm như kiểu uống dốc két ý. Trận đấu bắt đầu và người có cơ hội đầu tiên đó chính là Batista của đội bạn. Cú dứt điểm từ ngoài vòng 16m50 đã không đi trúng đích. Tỷ số vẫn được giữ nguyên là không đều. Lại là Batista, một mình anh ta chấp hết đội hình của tôi sau đó chuyển cho Dembele. Tỷ số là 1-0 ở những giây phút cuối cùng của hiệp 1. Thật đáng tiếc khi tôi đã không bảo vệ được thì số hòa cho đến hết hiệp 1. Nhưng không sao, còn cả hiệp 2 trước mắt mà. Ngay đầu hiệp 2 đội tôi đã có một pha bóng chú ý. Bóng được luân chuyển giữa Yoshida, Minamino và cuối cùng là Tajemi. Tajemi thoát ra khỏi sự theo kèm của hậu vệ đội bạn và đẩy bóng xuống đối mặt với thủ môn. Sau đó tung ra một cú sút vào góc giữa anh của khung thành. Không còn cơ hội cản phá nào cho thủ môn của đội bạn. Tỷ số đã là 1-1. Đây là một pha phối hợp như trong sách giáo khoa luôn anh em ạ. Nếu anh em thích thì tôi sẽ lên hẳn một clip nói về cách chơi của tôi cho anh em khai thác hi hi. Chỉ sau bàn thắng gỡ hòa 10 phút đội tôi lại có một pha phối hợp đậm chất Tiki Lazada. Và cuối cùng bóng tới chân của Minamino ở bên cánh. Trong tâm tư thế không ai kèm anh ta đã cú sút rất thoải mái. Bóng lại đi vào đúng góc sút mà Tajemi đã ghi bàn thắng ở trước đó. Lần này Minamino cũng làm tương tự và tỷ số là 2-1 dành cho anh Sian Onserta. Liệu có phải là một màn lật kèo lịch sử không đây? Sau khi có bàn thắng dẫn trước tôi đã đưa đội hình về thế phòng ngự phản công. Và đây là một pha bóng trong khi đối thủ đang tấn công thì đội tôi trước thời cơ phản công ngược trở lại. Và tỷ số đã là 3-1, người ghi bàn là Vũ Lỗi. Nói thật với anh em chứ trận này mấy khứa của đội tôi đã tốt quá. Chạy trâu cũng như chuyển rất hay và chính xác. Tới cái mức mà tôi không thể ngờ được luôn ý. Tới phút 80 của trận đấu đội tôi lại có một pha tấn công khi Vũ Lỗi chuyển cho Nakamura băng xuống dứt điểm nhưng đã không thành bàn. Còn đây là pha phản công của đội bạn. Nhìn thôi đã thấy đường truyền vào rất là đẹp rồi và người ghi bàn đó là Valverde. Tỷ số được rút ngắn xuống là 3-2, kịch tính đã được đẩy lên cao trào. Nhưng những giây phút còn lại quá ít để cho đội bạn lật kèo. Trận đấu kết thúc với một tấm thẻ vàng danh cho Sờ Tây Rừng. Đội tôi đã giành được chiến thắng đầu tay ở mùa giải Tier 2 này. Mong rằng đây sẽ là một bước đệm để tôi tiến lên trên sân chơi Tier 1 dù chỉ một lần duy nhất trong đời thôi cũng được. Tôi sẽ đi tìm đối thủ tiếp theo của mình và đó là một đội hình tương đối là bình thường. Không có điều gì đặc biệt trong đội hình này cả, khả năng phải đá đôi công thôi. Mà lại là một người đến từ Indo. Thế thì tôi xin nhận tôi là hủy diệt Indo và Thái Lan nhé hi hi. Anh em yên tâm, trận này tôi sẽ cố gắng chiến thắng để thị uy sức mạnh đội hình châu Á và mang vinh quang về cho Việt Nam trước Inzo. Vì để logo là lá cờ tổ quốc thì đồng nghĩa với việc trọng trách của tôi khá lớn á. Đó là mang tổ quốc đi khắp năm châu chinh chiến với các đội bóng mạnh và giành những chiến thắng vẻ vang hi hi. Anh thì cái gì cũng giỏi, nhưng giỏi nhất là bốc phét để danh hai thứ à. Anh em thấy tôi văn chương lai láng không? Bốc phét ghê không? Hả cái gì cơ, vừa đứa nào gáy là máy diệt Indo với Thái Lan. Sao giờ mới phút thứ 6 đã bị đội bạn chọc thủng lưới rồi thế này? Ai gáy đấy nhá chứ không phải tôi gáy đâu, anh em đừng nghĩ là tôi, oan cho tôi lắm. Ngay
Ngay sau đó đội tôi đã dần lấy lại thế trận và có một cuộc phạt góc ở phút thứ 13 của trận đấu. Người thực hiện là Sturgeon bên trong Kim Min-jae bật cao lên nhưng đánh đầu nhưng bóng đi ra ngoài trong sự đáng tiếc của hàng vạn khán giả. Tiếp tục là pha tấn công của đội tôi khi bóng được luân chuyển từ Kubo tới Tajemi và người dứt điểm cuối cùng là Vũ Lỗi. Nhưng một pha dứt điểm không tốt đã để thủ môn đội bạn cản lại. Sau đó là cuộc phạt góc, người thực hiện vẫn là Sturgeon nhưng lần này người đánh đầu là Usider. Kết quả vẫn vậy, bóng lại đi ra ngoài. Như vậy hiệp 1 kết thúc với lợi thế 1-0 dành cho đội bạn. Qua hiệp 2 đội tôi vẫn tiếp tục ép sân. Và 10 phút thứ 64 của trận đấu Tajemi đã ghi bàn thắng quân bình tỷ số 1-1 sau đường chuyền vào rất thoáng của Vũ Lỗi. Trận đấu lại được đưa về vạch xuất phát. Dường như không cam tâm với bàn thua, đội bạn lại ép sân đội tôi và Salah có một pha sút xa rất nguy hiểm. May mà cột dọc đã cứu đội tôi một bàn thua trông thấy. Sau đó tôi thực hiện một pha phản công nhanh nhưng không thành. Như vậy trận đấu đã kết thúc với tỷ số 1-1. Khởi đầu cho Thai ở hai lần này là một trận hòa và một trận thắng. Thấy cũng chưa lạc quan lắm anh em ạ. Ngay sau khi cho các cầu thủ nghỉ ngơi hồi phục thể lực, tôi liền tìm đối thủ tiếp theo của mình, mong lần này sẽ là một đối thủ vừa miếng. Và đó là một người có tên là Việt Nam. Ông khứa này hình như tập trước xuất hiện rồi nhỉ? Tôi cũng chả nhớ nữa, nhưng mà tập trước cũng có một khứa tên Việt Nam. Nếu đúng là khứa của tập trước thì trận đó đội tôi hòa 3-3. Vậy thì trận này tôi muốn một kết quả khác mà. Phải là một chiến thắng cho đội tôi, thế mới chấp nhận được anh em ạ. Đội giao bóng trước trong hiệp 1 này là Việt Nam. Nhìn qua lực lượng thì trận này tỷ lệ thắng của tôi vẫn rất là ok, không đến nỗi tuyệt vọng như những trận gặp các đối thủ full chỉ số. Ở phút thứ 20 của trận đấu đội bạn có một pha tấn công biên. Họ dựa vào tốc độ của Hakimi để băng xuống, sau đó chuyển vào nhưng đã không thể thắng được hậu vệ của đội tôi. Tiếp tục là đội bạn tấn công khi họ có một pha phối hợp như trốn không người. Người thực hiện cú dứt điểm là Batis Sultan. May mà bóng đã đi trúng biển quảng cáo. Đội bạn tiếp tục có pha tấn công ở phút cuối cùng của hiệp 1. Lần này hậu vệ đội tôi đã không theo kèm được Batis Sultan và để anh ta rất thoải mái trong tư thế dứt điểm của mình. Như vậy tỷ số là 1-0 cho đội bạn. Thật đáng tiếc khi đội tôi đã không bảo vệ được lợi thế hòa trước khi hiệp 1 khép lại. Bởi vì với tôi bây giờ một trận hòa cũng là đáng quý. Theo chiến thuật cũ thì nguyên cả hiệp 1 đội tôi liên tục bị mất tiền giữa, vì vậy đã không làm bóng được cho tiền đạo tấn công. Nên là tôi đã sai về chiến thuật 4-1-2-1-2 để lấy lại tuyến giữa. Nhưng tuyến giữa chưa thấy lấy lại thì đã bị đội bạn thực hiện một pha tấn công nguy hiểm. Hậu vệ đội tôi đã không chú ý, may mà cú sút của tiền đạo được bạn bóng đã không đi trúng đích. Tiếp tục là đội bạn có một pha tấn công. Từ đầu trận đến giờ đó tôi chưa có một pha dứt điểm nguy hiểm nào về khung thành đội bạn mà toàn bị đội bạn uy hiếp. Thấy tình hình không ổn tôi liền thay người để làm mới hàng công và trở về sơ đồ 4-4-2 quen thuộc. Tầm này phải đá đôi công với đội bạn thì may ra mới có được chiến thắng. Nhưng trước mắt đội tôi phải trải qua cuộc phạt góc này đã. Rồi xong luôn, tỷ số là 2-0. Trận này xác định là thua tàn tác rồi anh em ạ. Khó quá đi mất thôi. Đây là cái điểm xuất phát mà tôi ghét nhất. Nhưng lần này đội tôi có một pha phối hợp đỉnh cao, chỉ với 3 đến 4 đường chuyền bóng đã nằm trong lưới đội bạn. Người xuất hiện để níu kéo lại hy vọng cho tôi là đấng Tajemi, tỷ số bây giờ là 2-1. Phút thứ 81 của trận đấu, bóng xuất phát từ trong tay thủ môn Jae Eun, sau đó được chọc súng biên cho Hoàng Hee-chan. Thấy Tajemi đang băng lên, cầu thủ người Hàn Quốc liền chuyền vào trong giúp đường đối mặt với thủ môn và ghi bàn gỡ hòa, tỷ số là 2-2. Đá mờ nhạt cả trận đấu nhưng chỉ trong vài phút ngắn ngủi đội tôi đã ghi liền 2 bàn để gỡ hòa, đưa trận đấu về vạch xuất phát. Tiếp tục là pha tấn công của đội tôi ở phút thứ 88. Và điều bất ngờ đã xảy ra, tỷ số là 3-2. Đội bạn thấy thế liền rời khỏi trận đấu. 3 bàn đều được ghi do đấng Tajemi. 10 điểm tuyệt đối không có nhưng. Một màn lật kèo không tưởng ở Tier 2 này. Chỉ muốn nói hai từ thôi, quá là đẳng cấp. 15 phút 3 bàn, không còn gì để chê nữa rồi. 7 điểm sau 3 trận với chuỗi phong độ bất bại. 2 thắng 1 hòa, mong là lần này sẽ suôn sẻ nên được Tier 1. Đối thủ lần này của tôi có tên là Gunner Kiều Phấn Đào đấy anh em hả? Nhìn qua đội hình đội bạn thì các cầu thủ chỉ số mới chỉ ở mức giữa so với chỉ số ban đầu, nên tôi cũng chẳng ngán bơi hết vào đây. Kể cả nhìn chuỗi phong độ 5 trận gần đây của tôi với 3 thắng 2 hòa là biết khủng thế nào rồi. Bạn kia sợ dần đi là vừa. Nhưng cho nói lại ai mới là người sợ cơ. Khi đội bạn có một pha tấn công rất nguy hiểm ở ngay phút thứ 4 của trận đấu. May mà bóng đã chạm vào mép ngoài của cột dọc và bay ra ngoài. Chỉ sau pha tấn công đầu tiên của đội bạn ít phút, Tajemi đã có một pha đua tốc độ với hậu vệ đội bạn và giành chiến thắng. Sau đó đối mặt thủ môn nhưng cú dứt điểm thì lại đi quá hiền, không biết này đừng ăn cơm chưa mà dứt điểm chán vãi ò. Tiếp tục là một pha tấn công của đội tôi. Kim Min-jae chuyển xuống cho Kubo dốc biên và anh ta chuyển vào cho Vũ Lỗi. Vũ Nội dứt điểm ghi bàn trong một góc sút rất hẹp. Tỷ số là 1-0 cho anh Sian.
Sức ép được gia tăng liên tục. Lần này Kubo chuyển xuống cho Tajemi. Một lần nữa đấng thắng được hậu vệ của bạn và chuyền bổng vào trong cho Vũ Lỗi. Cú sút đầu tiên đã không thành, như sau đó Minamino băng vào đá bồi ghi bàn thắng thứ 2 cho đội tôi. Phút thứ 28 lại là cô gái Hà Lan đã chiến thắng hậu vệ đội tôi và nhanh chóng rước bóng xuống. Sau đó nhận thấy thủ môn Zion băng lên quá cao. Anh ta đã thử sử dụng một động tác lừa loại bỏ thủ môn của tôi và ghi bàn vào lưới trống rút ngắn tỷ số xuống còn 2-1. Nhưng mà anh không có dễ đâu chú em à. Khi đội tôi đã có một pha đáp lễ nhưng cú sút của Tajemi lại không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Nhưng không phải buồn quá lâu khi ngay sau đó đội tôi lại có một pha phối hợp đẳng cấp. Người dứt điểm cuối cùng là Vũ Lỗi, lần này thì không có sai lầm nào xảy ra, khoảng cách 2 bàn lại được thiết lập. Ở những giây phút cuối cùng của hiệp 1, đội tôi đã có một pha phòng ngự hớ hênh để cho Jonji dễ dàng đối mặt với thủ môn, ghi bàn rút ngắn khoảng cách xuống 3-2 cho đội bạn. Thực sự đây là hiệp 1 quá nhiều biến động. 5 bàn thắng được ghi trong 45 phút đầu tiên. Ngay sang đầu hiệp 2, Văn Đại đã có một pha sai lầm khi để mất bóng ngay trước khung thành, nhưng Tajemi đã không tận dụng được cơ hội này khi bóng trúng cột dọc. Tình huống này bóng vẫn còn, Kubo truyền vào cho Vũ Lỗi, một pha như bóng đẳng cấp xong mới tung ra cú sút rất căng khiến thủ môn của bạn không thể cản phá. Tỷ số là 4-2 cho anh Sian. Trận đấu bước vào những phút cuối cùng, đội bạn vẫn miệt mài tấn công. Lần này thì De Jong đã không thể thắng được Zion, đồng nghĩa với việc chắc chắn trận này đội tôi đã giành được chiến thắng. Kể cả của phạt góc này có vào hay không, nhưng nó là không vào và chiến thắng 4-2 là kết quả cuối cùng. Vũ Lỗi là người chơi tốt nhất với 10 điểm tuyệt đối. Như vậy chúng tôi đã có 10 điểm sau 4 trận đấu, đây có lẽ là khởi đầu lạc quan nhất trong 3 mùa chơi ở Tier 2 của tôi, còn có lên được Tier 1 hay không thì tôi cũng chưa biết. Đến với trận đấu thứ 5, đội tôi gặp phải một đội hình cũng khá là dễ chơi với các cầu thủ gần như là chỉ số gốc. Khá là trộm vía vào mùa Tier 2 này, đội gần như chưa phải gặp đội hình full chỉ số nào cả. Chắc do đổi tình tôi yếu nên nhà phát hành cũng thương he he. Nhưng nhà phát hành đâu biết rằng tôi là sát thủ với gương mặt trẻ thơ, mang cả những anh em full chỉ số đến đây. Tôi vào lưới nhặt bóng cho mà xem, hi hi. Đôi bạn có cơ hội đầu tiên ở phút thứ 8 của trận đấu. Người dứt điểm là Heziken, may mà bóng đã đi ra ngoài. Tại phút thứ 12 của trận đấu, đội tôi cũng có một pha phản công. Người dứt điểm là Tajemi, cú sút gần giống như Hà Duy Kiên khi bóng sượt qua góc chữ Anh của khung thành. Đội hình full cam thì tôi còn sợ chứ đội hình chưa full tôi không sợ, nên tôi tiếp tục ép sân. Người dứt điểm lần này là Tajemi thì lại không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Tỷ số vẫn là không đều. Đây là một pha phối hợp đúng theo bài của đội tôi khi bóng được chọc ra biên. Sau đó Kubo truyền vào nhưng chỉ thiếu một chút nữa thôi là Tajemi có thể chạm bóng. Quá đáng tiếc cho pha này, nhưng bây giờ bọn tôi lại phải chạy thục mạng về để phòng ngự khi đội bạn phản công nhanh. Thôi thế là Dembele đã ghi bàn mở tỷ số cho đội bạn ở phút giây bù giờ cuối cùng của hiệp 1. Phải cố gắng ở hiệp 2 thôi nào. Ngay đầu hiệp 2, đội bạn có 4 quyền thay đổi người, trông khá ghê. Đội tôi là đội giao bóng trong hiệp 2 này. Bóng lại được truyền ra biên và Kubo lập tức có đường truyền một chạm cực kỳ đẳng cấp cho Zenit băng xuống đối mặt với thủ môn, tung ra cú sút lạnh lùng. Cân bằng tỷ số 1-1 ở phút thứ 4-19 của hiệp 2, quá nhanh gọn lẹ luôn. Tiếp tục là sức ép của tôi. Ở phút thứ 62 của trận đấu, Kubo có đường chọc khe xuống cho Zenit. Một phát sút chéo góc không có gì để chê cả. Tỷ số là 2-1 đấy, cứ tiền đạo không làm được là lại phải đến chân của tiền vệ hoặc hậu vệ thôi. Trận này đúng mấy ông tiền đạo phế thật, nhìn Zenit mà học hỏi nhé. Sau khi có bàn thắng dẫn trước, đội tôi cũng có 4 quyền thay đổi người, mục đích chính là bảo toàn tỷ số. Phút 80 của trận đấu, Alvarez có một đường dọc khe xuống cho Isaac, lại một cú sút vào góc cao của khung thành. Thế này có rời đỡ. Tỷ số đội quân bình 2-2. Đội tôi đã đánh rơi chiến thắng ở những phút cuối và đành chấp nhận chia điểm với đối phương ngay trên sân nhà. Quá đáng tiếc cho trận này khi các cầu thủ đã chơi khá hay nhưng chỉ một phút lơ là đã đánh mất đi cả trận đấu. Tôi bắt đầu linh cảm thấy được điều không tốt rồi đấy, liệu lần này có lên được Tier 1 hay không đây? Rơi xong luôn khỏi đá cũng biết kết quả trận này chắc phải vào lưới nhặt bóng 3-4 của là bình thường. Nhưng méo hiểu sao đội tôi lại có cơ hội đầu tiên. Khi Vũ Lỗi truyền vào đúng đà băng lên của Tajemi, ngay cú dứt điểm đầu tiên Tajemi đã đánh bại được thủ môn đội bạn, mở tỷ số cho những ngôi sao châu Á.
Ở phút thứ 15 của trận đấu, đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Lần này là Minamino chuyển vào cho Tajemi. Với cú sút thứ 2, Tajemi đã giúp cho đội tôi dẫn 2 bàn. Thật sự trận này không báo như những trận trước nữa. Giờ chỉ cần không sai là đội tôi sẽ giành chiến thắng. Có bóng là cứ phá mạnh lên, hi hi. Cơn ác mộng của đội bạn không dừng lại ở đó, nhưng phút thứ 32 của trận đấu, Van Dijk có pha sọt bóng ác ý nên đã phải nhận một chiếc thẻ đỏ trực tiếp. Đội bạn chỉ còn chơi với 10 người từ rất sớm. Sau đó đội tôi thực hiện một pha đá phạt ngay ngoài vòng 16m50, một đường chuyền xẹt vào trong. Chỉ tiếc là cú trích bóng bằng mũi giày của Yoshida đã không đi vào lưới. Với lợi thế hơn người, đội tôi cứ thế mà ép sân thôi. Ghi được thêm bàn thì càng tốt, chứ kiểu này thì khó thua lắm, nên anh em yên tâm nhé. Vừa nói dứt câu thì ngay sang đầu hiệp 2, đội bạn đã có một pha bóng rất nguy hiểm. May mà cú sút của Ken van der Zijne đã bị thủ môn Bayern chặn lại. Sau những giây phút đầu hiệp 2 chơi chậm, đội tôi bất ngờ có một pha tấn công nhanh vào phút thứ 69 của trận đấu. Với việc hàng hậu vệ đội bạn thiếu một người thì việc phối hợp của các tiền đạo đội tôi là vô cùng đơn giản. Tajemi đã ghi bàn thắng thứ 3 cho đội tôi. Có lẽ tinh thần của đội bạn đã không còn nữa khi trong pha bóng này hậu vệ đội bạn rất dễ dàng để mất bóng, giúp cho Hwang Hye-chan ghi bàn thắng thứ 4 cho các ngôi sao châu Á, ấn định chiến thắng 4 sao cho đội tôi. Như vậy đội tôi đã có đủ 14 điểm để chắc chắn ở lại Tier 2. Nhưng mục tiêu đến với giải đấu này của tôi không phải là dậm chân tại đây mà là tiến thêm một bước nữa. Tức là con số 20 điểm kia kìa, mà tôi còn 4 trận chưa thi đấu, như vậy mà tôi chỉ cần 2 trận chiến thắng nữa thôi là có thể lên chơi ở Tier 1. Vì vậy nhiệm vụ lần này là dễ dàng hơn so với 2 mùa trước. Nếu như mùa này không lên được Tier 1 thì chỉ có tự trách bản thân mình quá ngu dốt thôi. Chứ thiên thời địa lợi nhân hòa đã có đầy đủ rồi. Cố lên nào! Rồi khứa nào đây? Tên khó đọc vãi chưởng, chắc lại đến từ Indo mà gặp Indo như được boost thêm 100% sức mạnh vậy. Đội bạn đang có chuỗi 5 trận gần đây không hề tốt, đây sẽ là cơ hội để tôi giành được chiến thắng tiếp theo. Đội bạn không full chỉ số nên tôi cứ ép sân đều đều thôi. Nếu như đội bạn full chỉ số thì tôi không dám ép sân vì sợ phản công nhanh. Và trong pha bóng tấn công đầu tiên này đã có luôn bàn thắng khi Tajemi dứt điểm đẳng cấp ở một góc siêu đẹp. Còn thủ môn đội bạn thì lại phán đoán kiểu gì khi đổ người ngược lại so với hướng bóng bay vào lưới. Khả năng thủ môn bán độ rồi, ha ha. Tiếp tục ở phút thứ 25 của trận đấu, sau hàng loạt những pha phối hợp rất là lằng tà lằng ngoằng thì Kubo cũng có cơ hội tung ra cú dứt điểm, nhưng đã bị thủ môn đội bạn cản lại. Ngay sau đó thủ môn đội bạn có một pha ném bóng lên không tốt và Kubo đã đánh đầu xuống cho Sakai. Hậu vệ cánh phải này tung ra cú sút như một siêu tiền đạo để đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 2-0 cho anh Sian. Ở phút thứ 38 của trận đấu, đội bạn có một cuộc phạt góc. Ở phía trong ai đó đã bật cao lên đến đâu nhưng bóng đi ra ngoài. Thật may mắn cho đội tôi. Phút thứ 43 của trận đấu, như thường lệ đội tôi có một vài pha phối hợp đơn giản, sau đó mới chuyển ra biên. Minamino đã không thể đọ sức với hậu vệ đội bạn, nhưng bằng một phép màu nào đó anh ta đã sọt hẳn người ra, khiến cho cầu thủ đội bạn bị chấn thương, đồng thời anh ta cũng phải lãnh chọn một chiếc thẻ đỏ trực tiếp. Như vậy tuy có 2 bàn thắng dẫn trước nhưng tôi chỉ được chơi với 10 người ở những giây phút còn lại của trận đấu. Tôi quá là khổ đi mà khi toàn giữ báo thủ ở trong đội. Thấy đang có lợi thế dẫn trước nên tôi đã kéo Vũ Lỗi về đá tiền đạo cánh. Nhưng cầu thủ này đã mệt rồi nên tôi liền thay luôn Nakamura vào sân để đá vị trí tiền vệ cánh trái thay cho Vũ Lỗi. Ngay đầu hiệp 2 đội tôi sẽ là đội giao bóng trước, cũng là đội có cơ hội đầu tiên trong hiệp 2 khi Tajemi có đường truyền và tuyệt vời cho Sturgeon băng lên dứt điểm ghi bàn thắng thứ 3 cho đội tôi. Ui giời ơi, dễ vãi lồn địt mẹ, với thằng oắt con này địt mẹ mày tuổi lô. Bây giờ tôi có thể khẳng định rằng đội tôi đã giành chiến thắng 100%, hi hi. Tự tin có cơ sở anh em ạ. Dù là đội chơi thiếu người nhưng các cầu thủ của tôi luôn tạo ra những cơ hội rất là nguy hiểm. Như pha này chỉ với 2 cầu thủ là Kubo và Tajemi đã ghi bàn thắng thứ 4 cho đội tuyển. May mà cái chân của thủ môn đội bạn khá là dài nên đã cứu được một bàn thua trông thấy. Như vậy sau đó đội bạn đã không chịu được sức ép của đội tôi tạo ra và lựa chọn rời trận đấu, nhường lại chiến thắng 3 sao cho đội tôi. Game là dễ anh em ơi, chỉ một game nữa thôi. Đội tôi đã phải chịu một tổn thất khá lớn khi Minamino bị treo giò trận tới. Tôi đành phải dùng tới Nakamura. Vị trí tiền vệ cánh trái của tôi đang rất thiếu những con người tốt. Khi Son thì rời đi chưa hẹn ngày trở lại. Còn Mitoma thì vẫn đang yêu quý bờ tai từng lắm, chả thấy ý gì đến đội tuyển châu Á cả. Nên tôi chưa tìm được hai bố này. Sửa sang một chút sau đó tôi tiến vào trận đấu gần như là quyết định. Lần này tôi lại gặp một khứa nào đó tên khó đọc vãi lồi nhưng để cờ Việt Nam. Thế thì khó đá lắm này vì tôi thấy mấy anh em cờ Việt Nam đá cực hay luôn. Đó vừa nói xong thì đội bạn đã có một pha thị uy sức mạnh khi Salah tung ra cú sút chéo góc đẳng cấp. May và thủ môn Zion đã chơi cảnh giác và đẩy bóng ra ngoài.
Ngay sau đó là quả đá phạt góc của đội bạn. Không có gì bất ngờ khi tỷ số là 1-0, bởi vì đội bạn có thể hình và kỹ thuật tốt hơn đội tôi nên những pha bóng cố định rất là khó đỡ. Tôi tiếp tục bị đội bạn ép sân Salah chuyền bóng cho Mbappé. Và cái điều gì đây, tỷ số đã là 2-0 sau pha sút xa cực kỳ bá cháy con bọ chết của Ninger rùa. Thôi rồi, chúng ta đã đánh mất đi một cơ hội lên tie ở 1 ở ngay trong hiệp 1 chăng? Nói thế thôi chứ tinh thần chiến đấu của các chiến binh châu Á không phải bàn cãi. Và tình huống này cặp đôi tiền đạo cực kỳ ăn ý đó là Vũ Lỗi và Tajemi đã phối hợp với nhau ghi bàn thắng rút ngắn tỷ số xuống 2-1 trước khi kết thúc hiệp 1 cho anh Sian. Sang đầu hiệp 2 có vẻ như thể lực của các cầu thủ đội tôi đã không có. Họ liên tục bị thua trước những pha đua thể lực của đội bạn. Và tôi đã phải chịu sức ép kinh khủng từ khứa này. Cái thế nhở, may mà vẫn chưa bị thủng lưới thêm. Và kết thúc trận đấu mà không có thêm một cơ hội cũng như là một bàn thắng nào được ghi. Tỷ số là 2-1 nghiêng về đội bạn. Đội tôi đã để tuột mất đi một cơ hội tốt ở ngay trong trận đấu vừa rồi. Như vậy tôi còn 2 cơ hội nữa, liệu có kỳ tích có xảy ra không? Ôi, đối thủ lần này của tôi cũng khá là dễ chơi nhưng phong độ hiện tại của họ là 5 trận bất bại. Liệu tôi có thể vượt qua tảng đá này hay không? Ngay sau pha giao bóng, đội tôi đã bị đội bạn cảnh báo lời đầu tiên. Khi Haaland có một cú sút rất căng, may mà thủ môn đội tôi chơi tốt. Đây là cuộc phạt góc ngay sau đó nhưng cũng không có gì nguy hiểm xảy ra. Tỷ số vẫn là 0-0. Ở phút thứ 11 của trận đấu, đội tôi có một pha đá phạt góc, Yoshida bật cao lên đến đầu. Bóng đã đi thẳng vào lưới trong sự ngỡ ngàng của hàng vạn khán giả. Khi đội tôi rất ít khi ghi bàn thắng bằng đầu bởi vì thể hình là thua kém so với đội bạn. Nhưng đội bạn cũng không phải dạng vừa khi ngay sau những bàn thua họ đã dồn lên tấn công. Và Messi sút một pha sút rất nguy hiểm, may mà bóng đập vào xà ngang xong lại đập xuống đất và bay ra ngoài. Chứ của đó mà bay vào lưới chắc tôi khóc mất. Đội bạn thì liên tục ép sân, còn đội tôi trận này phòng ngự rất tốt, ví dụ như pha bóng này. Vì vậy bóng chỉ quanh quẩn ở phần giữa sân mà không có nhiều cơ hội nguy hiểm cho cả hai đội. Và trận đấu này khá là mờ nhạt khi không có thêm cơ hội nguy hiểm nào. Qua đó kết thúc với tỷ số 1-0 thuộc về đội tôi. Như vậy đội tôi đã giành được tấm vé nên chơi ở Tier 1. Tôi chính thức bước vào ngôi đền huyền thoại của chính bản thân mình. Đây là lần đầu tiên tôi được hít thở bầu không khí của giải đấu cao nhất trong chế độ đá online của Diên 25. Bây giờ niềm vui của tôi không thể nào tả nổi và nó sẽ vui hơn khi tôi còn một trận nữa. Và nếu trận này thắng thì tôi sẽ vô địch luôn Tier 2. Vậy thì còn chờ đợi gì nữa? Với một tâm lý thoải mái, tôi sẽ trình diễn một thứ bóng đá ma thuật cho anh em xem. Chào cậu! Và vị khách cuối cùng trên Tier 2 của tôi có tên là Sizou. Đây là đội hình mà tôi ngán nhất và không muốn gặp nhất. Nhưng may quá tôi đã lên được Tier 1 mới gặp khứa này. Tầm này thì không quan trọng nữa rồi, đá hết mình và cống hiến cho anh em xem thôi. Nhưng cống hiến hiểu gì mà phút thứ 17 của trận đấu tôi đã để Haaland thoát đi dễ dàng và tung ra cú dứt điểm đẳng cấp, đánh bại thủ môn Giants. Cùng lúc đó Yoshida cũng phải nhận thẻ vàng khi có pha phạm lỗi thô bạo. Nhưng như tôi đã nói từ trước trận đấu này, mục tiêu tôi đá là để cống hiến cho anh em xem. Vì vậy tôi đá rất thoải mái và cởi mở. Tôi đôi công với đội bạn luôn. Đây là những pha ép sân của đội tôi, chắc đội bạn cũng thú hồi hủ vía lắm nhỉ. Trong pha này bóng lại tiếp tục được đưa ra biên cho Minamino. Cầu thủ này đã chuyền vào cho Vũ Lỗi và Vũ Lỗi thả một trái bóng rất nhẹ nhàng mà vừa vặn cho Tajemi, giúp Tajemi có cơ hội thuận lợi tung ra cú dứt điểm cháy lưới đội bạn. Tỷ số là 1-1. Hiệp 1 kết thúc mà không bên nào có lợi thế. Anh em có thể nhìn thông số trong hiệp 1. Đội tôi đã có những chỉ số tốt hơn đội bạn rất nhiều, thì tiếc là chưa tận dụng tốt các cơ hội. Ngay đầu hiệp 2 đội bạn có một pha tấn công nguy hiểm. Lại là Haaland, anh ta chuyền bóng vào trong nhưng đã không thể đánh bại được hậu vệ của đội tôi. Sau đó đội tôi lập tức thiết lập một pha phản công nhanh. Bóng được chuyền xuống cho Tajemi, anh ta dốc bóng xuống gần khung thành và tung ra một cú sút. Tiếc là bóng đã đi ra ngoài, trừ bóng mà vào lưới thì siêu ngay lập tức, ha ha. Ở phút thứ 74 của trận đấu, hậu vệ đội tôi đã có pha xử lý không tốt để cho Lewandowski cướp được bóng và dắt thẳng bóng về khung thành, rồi tung ra cú dứt điểm mà có khi đến De Gea anh còn không đỡ được. Tỷ số được nâng lên là 2-1 cho đội bạn. Tuy thời gian còn ít nhưng chưa kết thúc đâu. Đây là một pha tấn công của đội tôi. Sumodo dốc chuyền cho Tajemi và Đấng đã cứu tôi một lần nữa. Tỷ số là 2-2 ở phút thứ 85 của trận đấu. Nhưng trận này tôi buộc phải thắng nên tôi đang để ở chế độ tấn công, chứ hòa trận này cũng vô nghĩa.
Nhưng mà Earl Haaland một lần nữa gieo rắc nỗi sầu cho tôi khi anh ta một mình độc diễn ghi bàn thắng thứ 3 cho đội bạn. Bàn thua đến chỉ ngay sau tình huống gỡ hòa 2 đều của đội tôi. Cái quái gì trong xảy ra vậy? Tình tiết của trận đấu lật mặt còn nhanh hơn người yêu cũ. Thời gian còn lại là quá ít để tôi có thể viết lên câu chuyện cổ tích của mình. Như vậy tôi đành ngậm ngùi với thất bại 3-2 qua đó mất đi chức vô địch ở Tier 2. Nhưng không sao, mục đích của tôi là lên Tier 1 và tôi đã thực hiện được. Quá là tuyệt vời, không còn gì để chê mùa giải này nữa rồi. 20 điểm sau 10 trận bao gồm 6 chiến thắng 2 hòa và 2 trận thua đều ở giai đoạn cuối mùa giải. Có phải tôi hơi buông cả nên dẫn đến 2 trận thua đáng tiếc kia không? Không thì đáng nhẽ chức vô địch đã nằm trong tầm tay tôi. Tạm biệt anh em ở Tier 2 nhé, tôi nên Tier 1 chơi đây. Tôi sẽ rất nhớ các bạn đó. Hữu duyên thì chúng mình sẽ gặp lại nhau. Thử thách leo lên Tier 1 của tôi đến đây là kết thúc mỹ mãn rồi. Anh em mà thấy hay thì nhớ cho tôi một like và một đăng ký kênh. Cùng chờ những content và video mới của tôi trên kênh này nhé. Còn bây giờ tôi chúc anh em thật nhiều sức khỏe. Bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh.